Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cho nên là tại Muslim là cao sự của Allah Subhanahu wa Ta'ala. Còn Allah Subhanahu wa Ta'ala hầu ta umur gồm lên và tạo tại đặc biệt cao hầu hì mà tạm cao tạo thì kêu ni kế. Cho nên thì bao lệ thì này tỏ khít Ramadan nhớ về điều inshallah. Cho nên cái nào ní cái căn thì ngạ amal ibatan asai còn sắp phát sắp khăn ngay này nhớ amal ibatan tại tòng hong sakat al fitrah. Cho nên cái nàyปัจจุบันตาวป้อมึงเกินสกัดฟิตรห์นำไปแก่อ่องหินว่าแต่ไอตั้งปีกระเทาเฉียบแต่ตองห้องสกัดฟิตรห์ทีนั้นเกี่ยกองลันเป่านี่เนี่ยเยอะลันhọ cần tôi hong cùng lịch rồi có giọt bò con lần giọt bò này ở bênนี้mẹ mắng buộc nuôi gần còn alam tại tòng hong ulama còn alam cái gần ulama Islam cái nè. Cho nên ta làm một cái bắt tâm mưu mừng gần gạo tại toàn học cùng sạc cạn ở bênนี้cho nên khăn về tại ai tổng phi do là hạt kỹ vô lại sạc cạn chỉ nên sạc cạn ní mà là sạc cạn giờ lại tôi pizza Ả Rập buộc nội Ả Rập vô lại sạc cạn đó nè cho nên sạc cạn nó nhưng ta mà là nhiều tòa mà là sạc cạn còn từ buộc nội Ả Rập nắn thì sao đấy al barakah wa ziyada hôm nay là barakah tiền cái con Allah Subhanahu wa Ta'ala thay mà bạn tiền makna di tuan ini at-tahara yakni Pakistan Pakistan bênนี้makna tọ dalam bahasa Arab cho nên thế là makna còn tọ dalam hukum syara' tọ dalam agama Islam thì vào ta makna sakat fitri cái này makna maksud như lệ giờ bờ chỉ nên makna sakat al-fitri ini ulama cái istilah như lệ sadaqatun tajibu ala kulli muslimin intal fitri min Ramadan tathiran lahu mimma qad yaqau bihi min umuri yatakhalaf ma yajibu an yakuna alayhi al-muslim as-sa'im cho nên maksud tôi hukum syara' makna zakat maknaนั้น makna như lệ nếu jika baricha sedekah jika baricha atau chia sedekah còn mà chấp neo thì ngọ gal muslim tong pi muslim kemai tong si tong prong tong gang kong lan gang tong gang kong hầu seri phiệp mà cái tong pi này sẽ tại giao kata bakai giao baricha zakat fitri to tí là Ramadan tong pi cả chỉ nên zakat fitri cái zakat nhu nên nhớ về con để ta lại ở giờ này chấp lại Ramadan tathiran lahuដើម្បីPakistan gục gang con cái này nấn mimma yaqa'u bihi min umur yatakhalaf họ nên lẽ nhiều Pakistan gục nhu không là cái con nhiều hầu ngạ trong tội đi tập lén Ramadan con pe nhộn của tôi ở này nè chỉ nên thấy bao lệ phần Ramadan nâng cao hồng dê con buộc nuôi thì họ xem ao tao ngạ kệ nhiều chú tao phầnนี้chứ không đây là cụ kha thế to lắm ở đây chỉ nên thế sakat fitrah cái này nên đâm bay pa chi gục thế pa per gục thế đâm bay về Allah Subhanahu wa Ta'ala nhà sam và sam phật nào thì vợ mẫn ở đây con thì ở to tí là Ramadan nè phầnนี้makna sakat fitri cho nên sakat fitrah này cái yang chạy fardu quen ở yang con Muslim zakat fitrah tí thon đi to al hijri giờ này thon đi to con là pi hijrah mừng Makkah là mình tên nào là thon đi to nắn mà cái yang chấp đám và fardu nếu thì ngó yang Muslim bên nắn giao zakat al fitrah nè giao cái yang fardu ở cái này chỉ nên chỉ bảo là hukum zakat fitrah cái này nắn là nhớ ulama trong pi cái là hukum fitrah cái này là nhớ hukum nhú wajib na fardu na tengok gal yang Muslim tong pi nyuk jauh patepe
hôm nay là sẽ cắt fitrah nào bạn gắng cong nhiều hấu gắng cong họ từ tua mừng sẽ cắt fitrah này giờ bác chân nhiều đi chia vật chất bây giờ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan thâu firman lễ cho nên to dalam hadis al-Imam Muslim hadis Mang Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma annahu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakat al-fitri min Ramadan 'ala an-nas sa'an min tamrin aw sa'an min sya'irin ala kulli hurin aw 'abdin dzakarin aw untha minal muslimin. Jadi maksud hadis cái hôm nay lễ Sepek-pek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kat hau komnat fardu atau cek fardu zakat fitri to di bulan akhir Ramadan nan neo tengok manusia tong pih sa'an min tamrin zakat cái này nan hôm nay lại cái zakat hong hạt tăng mừng poh tamar nè ao sa'an min sya'irin rồi có hạt tăng mừng crop thôi nhiều chiết crop thôi nhiều chiết cống cái mưa mà ngã chia mà cái nắn phải chăm tháng ấy rồi mà còn đây là vì cạo giờ cả sợi sợi lây giờ cả co giờ cả tiếng ai giờ cả kia thằng pin ala kulli hurrin neo tiếng ngọ gal gal gang Muslim con hầu sạch sợi phép con nhà hầu horia con nhà hầu to thì mà là perintah hai áo áo abdin fakir dan rêu con neo tiếng ngọ gang con to tí lần gang nè áo unsa ao zakar nếu có Muslim kamai dan Muslim nakai gal Muslim nupi hôm nay là nhớ giao và tập bệ zakat al-fitri makanai này chỉ nên thì bao là hạt tê để mình chia lẽ nhớ chi hasa fardu chi hasa và chấp nơi từ ngọ gang Muslim nupi đâm bay như và tập bệ zakat nơi từ ngọ hạt tiền nhớ Muslim con gang con fikir miskin này chỉ nên thì bao là zakat fitrah này giao cái chứng Allah subhanahu wa ta'ala kat pada tirai baricha zakat fitrah này chỉ đến tôi hong lên về cả ngọ này hôm nay là Allah subhanahu wa ta'ala kat pasara về tận pi cao ngạ zakat fitri phần nữa đâm bay pa chay cô về tận pi cao đâm bay pa pư pi cao ha cái công thể hấu khoa khang thì pe công thể to thì pe ở để mong bục nội thế anh mong anh ngạ thế mong cái tí công thể ngạ thì hô sầm rùm báo thì pe công thể to ở nào nè tiền tí to nhu tí xa nhau này là thế đâm bay pa pư cục thế pa chay cục thế mong cái công thể hậu khang to thì pe công thể to ở to là Ramadan nè và đến tí xa tiền tí to nhu thế zakat fitrah cái này nên nhớ đâm bay tệp tal makanan trong này trong nóc là pa gang cống Fukara nhà này gang cống cro gang cống canh tầm nè cái này là tiền zakat fitrah đâm bay với tal makanan là pa gang cống canh tầm nó về nhà hấu bay số cá không rẻ hại có do thể bỏ lại gầy giá pelo Islam đấy đâm rơi về tiền này bay số cá chỉ nên tiền bay số cá chui á tiền vợ là pa gang cống miskin này chỉ nên tiền gỡ pasara đâm bay về tiền zakat fitrah đâm bay với gang con miskin gang con fukara gang con canh tầm ăn cái nhau hâu trong này trong nóc băng hông nóc nón tổ thì gà dễ atau hata một lần kể đam mê quay nhau hâu bay số ca giáo có tiền đi cái nè thì nó như là hay cái mắt nhà này sai tháo con Allah subhanahu wa taala che sara mai từ từ việc đó đam mê về thế tập bệ zakat al-fitrah cái này nên giao cái hadis từ Muhammad sallallahu alaihi wasallam cái hồng nhảy lấy zakatul fitri tuhratun lis-shaimi minal lagwi war-rafathi wa ta'matun lil masakin. Maksud hadis ni lấy zakat fitrah nên nhớ đầm mấy pa chay gang con nấn mẫn phú ca công nhu nhận ngã cái lướt lúc tao pa công nhu càng cái công nhu to từ lắm pada Ramadan wa ta'matun lil masakin danដើម្បីប៉ាល់មកកណាន់ណាប៉ារាងកងកាន់តែមិនណាប៉ាល់មកកណាន់ដើម្បីរាងកងកាន់តែមិនប៉នេះឲ្យកំាត់ Allah subhanahu wa ta'ala កាត់បដាទៅឲ្យសកាត់ហ្វីត្រះមកកន្លែងហ្នឹងជានឹងទីបើលេសារ៉ាត់គេកងចាំបាច់មកប៉ាតែទៅពីកោយកតែបរិច្ចាគសកាត់ហ្វីត្រះហើយនេះលក្ខខណ្ឌគេនឹងកងតម្រូវទៅពីកោនេះយកតែសកាត់ហ្វីត្រះហ្នឹងណា
cho nên thấy bao lệ lệ khăn cống đầm rơi về tầm phi cao do Phật tập bẹ sẽ căn phi tra nên nhớ té pa lệ khăn pa srat nè srat tí xá nên nhớ tôi là tiền đấy chỉ cần có pan agama Islam nè cái do giờ lệ tiền họ cần cái Islam iman chi là pa Allah subhanahu wa taala áo mà cái tiền này họ pa là sẽ căn phi tra bằng Allah subhanahu wa taala áo nè tại nên tại bao lệ tôi là tiền đấy chỉ cần có Islam gần có iman chi là pa Allah subhanahu wa taala nên nhớ Allah subhanahu wa taala chạy và ta bằng cách mẹ bạn gần có iman chi là pa Allah subhanahu wa taala đâm mấy với nhú phát họ này là Phật tập bẹ sẽ căn bari cha sẽ căn fitrah là pa hạt tiền như Muslim nè tại nên số lệ ta còn gần con hậu chiêu là pa Allah subhanahu wa taala như hậu sẽ căn ông cái mẹ cái nhật khăn sẽ căn nó nhau tapi cái này lẽ Allah subhanahu wa taala hậu cái hậu chạy hậu cái pa la sẽ căn là pa gần con hậu iman chi là pa Allah subhanahu wa taala nào nè vậy nên giao cho Allah subhanahu wa taala các ông phiền mai giao cho Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam các ông vậy lấy anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitri min Ramadan ala kulli nafsin min al-muslimin dan sebab Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam các ông chạy fardu zakat fitrah nào pa gal yang kaum muslim tọ thì akhir bulan Ramadan dan gal yang kaum muslimin kaum nhiều hầu seri phiệp muslimin kaum nhiều tọ là cục pro cái tàu lân gang tông muslimin kamai dan muslimin kamai tông muslimin si dan gần công quán nên nhá so ăn mình tamari hạt tăng bằng bột tamar ao so ăn mình sợi rồi còn hạt tăng bằng crop thay những chiếc con chia trong đây trong nóc sầm rạp lại nhiều nè cho nên thì bao lệ hạt tem cái này nên nhớ mình chia lễ sa tí xá to là tiền này chia gần cộng Islam Islam gần có iman chi là Allah subhanahu wa taala nên như Allah subhanahu wa taala chạy saran atau cái tập cái mày thì gọi thế tầm bay về tới tập bịa sẽ cạn là bạn tiền cái Muslim còn tổ thì lại thì đến sarat tí tổ và chấp nó bạn gan con này công như tập bịa sẽ cạn nên nhớ al qudratul maliyah hậu này lẽ to là nhú ní hấu samathapip mà samathapip tập bịa sẽ cạn bắn Allah subhanahu wa taala chạy kata pakai nyu và chấp nơi thì người nhu tập bẹ sẽ cạn cho nên mắc sắt lại nhiều hậu xem tập hiệp cả hệ ranh mặt thô hay xem tập hiệp cả tập ai đó nè tại nên như xem tập hiệp lại ở mắc sắt cái này nên nhớ gang Muslim còn nhiều hậu trong đây trong nó bằng tọ thì ngày là dễ nắn tén hai ngày tại 10 ngày dễ này kệ cái bao lệ gang Muslim này con nhiều hậu trong này bằng cục ron sầm nằm ngày giá sầm nằm nữ cho nhu tọ thì ngày giá tén hai ngày top 10 ngày giờ là một cái mẹ cả về nên nhớ con nhiều hậu gật chặt tu lại nhu nó chia gang con hậu sầm tập hiệp các hệ ranh mặt thô sầm tập hiệp cái tiệp áo đầm bay về nhu và tập hiệp sẽ cạn vậy nè tại nó như lẽ gang nó nhiều hậu trong này trong nóc bằng sầm nằm ngày giờ là ó mẹ cả tại bao lại tôi sẽ làm cái này nó nhiều hậu cái tập cái nhiều hậu vào chấp nơi thì ngọn nhu đầm bay và tập hiệp sẽ cạn ảo nè và nếu sầm nằm sarat tito sarat tí kalau và chấp thì bật tập sẽ căn cái nên nhớ tụ khu là vật họ này lẽ HP là thì tâm mơ vật tàu con gặp và chấp dạo thì sẽ căn đến mà ca về đến thế và chấp dạo thì sẽ căn vậy và vật tàu lấy con gần và chấp mà bạn thì tổng phi cáo dạo thì so sẽ căn nên nhớ ngày akhir to tí lên Ramadan họ này lẽ về lại ngày nhà tâm mơ to thì mà làm akhir mà làm Ramadan mà cá mà làm nên nhớ cái chấp đam chặt tung lễ chỉ về lia con và chấp con tại vì cáo dạo sọ sạch cảnh cho nên thấy bao lại cái lái con nhiều quy mô bên lại ngày mới tôi đã khi ngày gì Ramadan đó mẹ ca nhu dạo và chấp nhu dạo sọ sạch cảnh vậy nè tại vì vậy lại cái lái quy mô từ đó mẹ ca nhu và hậu gần và chấp nó phải nhu là bao nhiêu sọ sạch cảnh nào nên giao cái hadis bằng Umar radhiyallahu anhu kan ông nhớ anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitri min Ramadan cho nên giờ hati Umar cái này gần là sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan hau chạy fardu zakat fitrah cái này to thì akhir bulan Ramadan nah akhir bulan Ramadan yakni to tí malam akhir to tí bulan Ramadan rahot beta telah sembilan ngày giờ cho nên hôm nay là về lý nó chỉ về lý con và chấp mẹ bạn tại thằng vi cáo giáo tại soạn zakat cho nên thấy bao đây sắp bây giờ nữ vậy là nữ này nhận đi vui to đi rồi về ngày akhir to malam akhir to bulan Ramadan mẹ cái và chấp giáo nhú soạn zakat vậy là nữ nhận đi vui mẹ ngay tọ tí ngày akhir làm akhir tọ từ Ramadan mà ca vào chấp neo bạn thì ngọn đường này mà đấy giáo mẹ mưa như nó dạo so sánh cạn là về nhiều vậy chỉ nào này là saran tì cloud này nhá saran HP lấy tầm mơ vật tấu còn gần vào chấp mà mẹ bạn từ bị cáo dạo so sánh cạn
Saratipa nên chứ anh niya Saratipa này lẽ tại từ ngày có ikhlas là Allah subhanahu wa ta'ala nè chỉ nên tại bao là sarat công thể dạ so zakat nên nhớ tao là tại từ này ikhlas là Allah subhanahu wa ta'ala ban Allah subhanahu wa ta'ala tuôn mưa zakat bu body cha từ mặt này nè cho nên giờ lẽ tại từ này từ body cha họ cần ikhlas là Allah subhanahu wa ta'ala áo đầm bay thà về manusia bao đầm bay thầy đi đầm bay thầy tiếc gai mừng Allah subhanahu wa ta'ala mẹ ca từ body cha nên hầu bác làm mừng Allah subhanahu wa ta'ala áo giờ cần Nabi thì Muhammad sallallahu alaihi wasallam có đầu firman lấy innamal a'malu binniyat họ này là gal amal tập pi nên nhớ như chân nhớ hóng liệt từ ngày hóng xịt đây pong bậc na từ ngày này chỉ nên thế là vấn đề pa saran con vật chất là pa từ đồng vi cao dạo sọ sạc cạn nè thì nên thế bao lệ tới từ sọ sạc cạn nó sọ hạt tôm sọ họ này là cái cầm nát về từ sọ nó hạt tôm tăng ở hạt tôm thì cho nên tôi bây giờ không hạt tê con lần khang và ngọ ní tê con là Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cắt hấu chạy phật tú sọ sạc cạn fitrahนั้นนั่นเยอะซ้ออันมันจะก็ซ้ออันนั้นหักตั้งมึงโพสตามัดหรือก็หักตั้งมึงกรอบเท่าอยู่ชีดกองชีจำในจำนองกองแต่บังต่อได้ปลายเถื่อนฉะนั้นหักตั้งนี้อย่าเลยแต่เคจีกลอยุไปให้จีละเปกลางจีกลาวกลอแต่นั้นแต่เละกลาวกลอว่านั่นเป็นอย่าละเปนั่นอย่าเสียมแล้วเว้แต่สะสมแล้วแต่อย่าตาเลยอย่าตาเราแต่นั่นเลยเละกลาวกลอมึงแปลงตากลาวกลอมึงตามัดนั้นนั่นเยอะชี้cái con Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cái cùng nát về thế sọ zakat là so ăn minat tamri au so ăn min sa'id hôm nay là hạt tăng mừng potamat dan hạt tăng mừng crop thay nhiệt do cả sợi sợi do cả co do cả cái thế con thế thuộc bằng cái này chỉ nên thế bao lệ so ăn đấy pa ha nhiều hà cloud này thế này giờ đây tại khăn sọ program tại dạng tại cloud hà gầm nước đầm bầy mười là về gắn cống lấy dạng tập tu sẽ cạn bằng cái này và nếu hôm nay lệ chấm nón công thể dọn sọ sẽ cạn chỉ nếu hạt tay một lần cái thì mình về bằng gướng tới thì sọ sẽ cạn mừng cái sọ hôm nay là cái bao được cha cái nào pa gắn cống fikir miskin nan ta te bor che lui có te bor che pra có go bor che ke chỉ nên te bao la pu masalah cái này nan nhớ te ulama khilaf cao mong gướng sọ scan ta là ta te ni sọ go vật chấp giao te ta sọ nan pra nằm bây giờ rồi có te sọ cái chân lui cái hậu gầy nè chỉ nên masalah này te khi lao một nuôi cao mà đừng bằng ulama chỉ nên thấy bao lệ cao tí xé hôm nay là cái giờ bao ulama tí xé nên nhớ ông Imam Abu Hanifa cần về lễ sập bẹ zakat fitri nấn hôm nay là cái dạo đã sọ nhú hong pa hôm nay là pa bập hết mấn trong này hà một pa bập hết con đấy nó cần dạo là azabib al-qam al-syair wa tam azabib hôm nay là do cả sợi sợi bà lấy cho bạn gộp theo nhiều chiếc nắn đến postamat để cầm nắp pa này chỉ đến tay bao lệ phục nuôi tì tỏ cái giờ bỏ tì tỏ nên giá trị phục nuôi con ô lùm phệ lố con cật cần gió bao phục nuôi tì tỏ này cần lấy do cả Imam Shafi'i, Imam Maliki và Imam Hanbali cần lấy và chấp giao đời thế so sánh cán mấn trong này trong nóc cái con play nấn con phê lô cả bằng ông lại trong này con trong này lên bờ lại trong này con gặp bằng 100 cáiสำหรับเตะtiếng cờ này nè thế này mà Maliki cái đầu cầm nát trong này con phê lô con gặp bằng tờ tiếng cờ trên này nấn anh nhớ nếu chia xâm lăng trên này họ lại cô cần lấy thì họ ai xa sẽ căn họ mà lấy căn tới mấn trong này há con xâm lăng trên này tại cật cầm nát thì xa cái cầm nát mà mong cấm họ này lại thì xa nhú mà mấn sợi sợi lấy tiền thì to nhú mà mấn ashair cái này họ này lại crop thành chiết mà nó giao cái mẹ mong pre mẹ mong ngồi mẹ mong kia vẫn là crop thành chiết con của plan nếu bưng ngồi làm nếu bưng pre tay nó lấy trong này ha lấy con plan này bắn họ này cái tập bẹ
ចំណីអាហារហ្នឹងចឹងណាបាទនេះហ្នឹងលេកោលទីតតែនៅកោលទីតមកណៃហ្នឹងលេហូសាអោតែតពាក់มึงហ្នឹងលេតែតពាក់សកាត់ហ្នឹងมึงមកលេងកាន់ដល់มึงចំណីអាហារហ្នឹងលេតែហូសាអោតែតពាក់ចំណីអាតពាក់សកាត់มึงលុយណាมึงលុយchỉ nên thấy bao lệ sạc cạn lấy do cái hạt tên là pi thì Muhammad sallallahu alaihi wasallam cái đầu phiền màm cái đấy sự bài lệ sạc cạn lần nhớ thì hạt so hạt táo mứng crop thay nhiều chiết đến hạt táo mứng tạm mặt cái do thấy bao lệ sạc cạn chia xa mà lì bát tán còn là pi thì Muhammad sallallahu alaihi wasallam cái khang và bài to tí ta làm hạt tê còn làm khang cái đấy nhú chia xa mà bát tán con đồng lời về tiền nên bao đi che nhú hóng tiệp ải tiệp ai cái này họ đây là hạt xó hạt tăng mứng potamat tên hạt tăng mứng crop thay nhiều chiết cái này họ đây là do cặp tê do kìm cái này cho nên Imam Abu Hanifa cắt lấy về chú họ đây là harus cái tập bẹ sẽ cắt nắn hong lùi đâm bay để khe nó chia mà lại cloud nó hạt tố của tập bẹ như hong lùi đâm bay chia maslahat samam nếu pa gang con là tua sẽ cắt họ đây là cắt lệ nàyนะImam Abu Hanifa tapi Imam Pelo con Pelo cần lẽ hỗ sang ẩuแต่สกัดมึงลุยมาเล่นกันแต่สกัดมึงจำในอาหารcon Nabiแต่ Muhammad sallallahu alaihi wasallam กันเอาคานต่อตะลามหาเต็มกันนั่นนะตอนนี้เราเลยเคล็ดอุลามะแต่ตอนห้องเกิงแต่ตะเปียสกัดนั่งมึงลุยก็เอาตามมึงจำในอาหารครับนะแต่นั้นImam Pelo Imamนักไล่Imam Shafi'i Imam Maliki Imam Hanbali กันเละไปจับยาวแต่สกัดห้องจำในอาหารของNabi dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam katកំណត់នេះណាតែImam Abu Hanifa ក៏លេយជូសអំណែលេ harus មែនតែពេលបាក់តែហ្នឹងតពេហងលុយតែខែលុយហងយំប្រាហ្នឹងបងទៅតពេហងនៅពេលកងកង fikir miskin ណាក៏លេយជូសដល់សារកមើកមើហាត់ផលកមើហាត់ផលពីលេកង fikir miskin ហ្នឹងជួកាលកាត់យកពួកលុយហ្នឹងជាងយកពួកប្រាយកពួកប្រាក៏យកកាត់មើលុយហ្នឹងណាផ្លែបនីផ្លែប្រទេសផ្លែគេនេះតែហ្នឹងកាត់ទួយហាត់ផលលេហ្នឹងណាតែនេះសម្រាប់ពួកភ្នួយកងអហ្វតលកងភាគលោល្មើកលែហៅសាសអោទៅសកាត់មឹងលុយហ្នឹងមកលេងកាន់តែសកាត់មឹងចំណីអាហារកងតទៀងកាហ្នឹងកាត់បឹងហ្នឹងចឹងនេះបែរនេះតតងហងប្រភេទគេកងតែយកសក់សកាត់ណាchỉ nên thì bảo lệ ta gần này mình con nhu hâu sách và tua sạc cắt cái này nè ta tập cái sạc cắt nó tập cái ba gần này mình đừng có gió thì bảo lệ phụ ní ta khilaf ulama cái khilaf nẻo chia chỉ tua phong đây nè tua phong chỉ nên phong đi xa cần lệ cái hô sa ao từ bát tập sạc cắt thế là ba gần con mà lên canh thế gần con canh tầm mình họ lên lên canh là gần con crop sắt không gần con canh tầm mình cái mà đến họ lên từ ấy để sọ nó hô sa ao và đấy họ lên lễ ông Imam Maliki cái lễ nấn tên ông Sheikh Islam Ibn Taymiyah cái lễ này mà lên canh là cái sọ sạc canh và đấy là ba gần con canh tầm mình nè cái mà đến họ lên cái lễ hô sa ao để sọ sạc canh thế là ba gần con cái mà gần canh tầm mình thấy bao lệ bốc nội tí tố cầm tí tố công Pelo ulama cái lễแต่ยาวสวสกัดฟิตรองกันđấyนะป้าประเภทมนุษย์ตะปันประเภทมนุษย์ตะปันกองอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เฮาสปอร์ตต่อตามอัลกุรอานอัลกะรีมกองอัลลอฮฺ Subhanahu สปอร์ตและแต่ยาวสวสกัดลุยนะป้ากังกองป้าปันชนิดนั้นเฮาในเลยกังกองปันชนิดกันđấy có chùm hốt ulama đây là ulama phải lố cái lễ để dạo so sánh nó pa pan phong do cái thế so sánh lùi con sánh con hấp là để hậu lùi lô để ta cầm nát con Allah Subhanahu wa Taala chạy về thế so sánh gần nó pa gần con pan phong đây là để so sánh fitra nó pa gần con pan phong là vậy nè có do Allah Subhanahu wa Taala cái thầu vậy lễ innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal ghalimin wa fi sabilillah wa banis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Cho nên ayat ni maksud nilai innamas sadaqat đây là sa pia pe prakot sa pia sạc cắt nắn đây là sadaqah
សតកោពូបរិច្ចាគហ្នឹងសម្រាប់ហើយនៅសម្រាប់លិលហ្វករ៉ាសម្រាប់រាងកងអ៊ីនណាមែមនេះហើយពុកនោះរាមកលើជាពុកនោះអាសាកងវាផ្ដល់សម្រាប់តកននេះហើយសម្រាប់តែប្រភេទសម្រាប់តែរាងកងសម្រាប់តកននេះចេណោនេះលេអ៊ីនណាមសតកោអបលអ៊ីនណាមសតកោនេះលេសពាកគូសតកោសកាត់ហ្នឹងគឺទីហងៅមកលេងកាន់តែលិលហ្វករ៉ាណាទីសាញនេះលេរាងកងហើយលេក្រខ្សាត់រាងកងកាន់បែហៅគេអសោះណាเพราะนั้นประเภทมนุษย์ที่แสนะเทศกาลอย่างนะที่แสอย่างนี้เลยการกองหกเกี่ยวสอการกองกันตะมันนี่แหละกันตะมันหกเกี่ยวสอแต่ประเภทมนุษย์ที่ตัวบัลมาซากินเพราะนั้นเลยการกองที่พูดcâu làการcây cò cái này nhiều ai hậu chương như bà gan phô cò là sệt giờ lại gan phô cò thế là hậu กี่ยวสอlà gan miskin cái này nhiều ai hậu này là nhiều mà là nhà ai to hậu chủ can hậu bằng sốt gang thì gai hậu bị gai càng sụpแต่gai nó nhiều hậu sơ cực nộp của nó không mặc đầy nhỏ tay nến thế nhau sẽ cắt nó bạn còn nhiều người gai nè gang thì sao gang phô cỏ thì tua gang con miskin tên tí cloud và là ai mili nè lại hả thế dạo so sẽ cắt nếu bạn gang con phẩm mẫu gặp sẽ cắt là 70 là gang con phi kiện miskin nè thế nên hậu đây làประเภทmà nuôi cloud vậy nè còn lần hàng của đây thì sao nhớ gang con cọt sắt thì tua nhớ gang con gần con cây có tên đi nói như gần con tôi còn mối gặp sẽ cắt nó đâm bay mưa nếu bò đi cha là bạn gần con phô cỏ gần con miskin tên tí pa nhu và mọi anh là phi tì cô lu của hổm thì nên thấy bao lệ và chấp tới dạo sọ sẽ căn cái này là pa gần con mọi anh là phi tì cô lu của hổm gần con người tôi cắt tay với đâm bay với nhau iman chi là Allah subhanahu wa ta'ala cho nên mọi anh là pha cô lu của hổm giao dạ đi gần con họ tâm Islam bây giờ gần họ tâm Islam thảo nó gần đến con tự dạo cả tay với đâm bay về nhau iman là Allah subhanahu wa ta'ala tên gần đến coi như hấu sách bấn sakan al-fitra này gần đấy tên bậc phê til mờ và phi rikop này là gần con lành gần con to mà lẽ cục ròn gần con lành gần con nhục khanh hấu sách sợi phiệp tại nó gần đến coi như hấu sách bấn tiệm sakan vẫn còn thì cái tin nam nhú Valgorimin cái này là gan con tàu vạ sài gan gan con như tàu vạ sài gan luôn tại gan nó con như hậu sắt bấn vụ sạc cạn gan tên tít chú nên nhớ và phi sabilillah tên gan con như tàu to số đam bay chỉ lên Allah subhanahu wa ta'ala tên gan con tàu to số đam bay chỉ lên Allah subhanahu wa ta'ala mà cái gan nó con như hậu sắt bấn tiệm sạc cạn gan tên tít pan như nên nhớ và benisabil hoặc là benisabil tên gan con như musafir con như cloth hậu đây là nhật lo biển nhật lo trong này ha bằng nó tại gần nó có nhau hậu sách bấn scan thì cái này faridatan min Allah và ní chia faratu chia ca công đắc bằng Allah subhanahu wa ta'ala wallahu alimun hakim tại Allah nhớ chia gần con ta là pe thao tên chia gần con ta là pe con hakim con hikmat nè chỉ nên thấy bao lệ ba phong còn nhiều hậu sách bưng gặp sạc cạn từ ngày nắn thì xa là nhớ gần con cọt sắt thì tối nhớ gần con cây cỏ hoặc là gần con nhại ngọ cọt sắt là xếp cho anh thì cloud là nhớ gần con tâm Islam pháo tiền thì pa là nhớ gần con phía có một là gần con tọ mà lẹp mà tọ hôm nay gần con lành gán tiền thì mới gần con tọ bạn sài gán tiền thì chú tiền thì nắm thì chú gak fi sabilillah dan gang kong nyu to số đam bay chỉ đến Allah subhanahu wa ta'ala tiền thì tập ban đánh giá gang kong nyu musafir pu nyu class biên tp kong nyu musafir nè mà ca gang kong tập ban này kong nyu harus không nên là nhau hốc sách tập tuôn mưa gặp sạc cạn thì chỉ nó như đây thì khăn sạc cạn tại dạo yêu lấy qua gần lấy kong nhau hốc sách tập tuôn mưa gặp sạc cạn thì nó đam bay về sạc cạn tiền tập vì cá nhau hốc samfarna Allah subhanahu wa ta'ala tập tuôn mưa hong samfarna tập vì cáวันนี้จะต้องห้องประเภทมนุษย์ประเภทอย่างมุสลิมนั้นก็อยู่ห้องสัตว์ตัวผู้สกัดเถื่อนนะแต่ถ้ามันนั่นแก่แต่อาการนิ่งใหญ่เหมือนเงินวักตู้กองแต่ยาวบริจาคเตรียมสกัดเถื่อนนะแต่นั้นแต่บอกเลยแต่ต้องห้องไปเรียแต่ต้องห้องวักตู้แต่ยาวสอดสกัดกองแต่คิลาอุลามะกันนะแต่นั้นอุลามะที่แท้กันเลยแต่ยาววัดจับวักตู้วัดจับกองแต่ยาวสอดสกัดนั้นไปไหนmà cái thì bảo lẽ vật tàu vật chấp còn tới dạo sọ sạc cạn nên nhớ ông này là về lại còn tới semeng support lo anh ta tôi nói factory giờ mà lấy thằng này là pe không phải cho nhiều tập pe gây dễ buộc phải cho nhiều tập pe mấy
ពេលនេះជាវឹកតោកងវជិបកងសំណាប់តែពីកោយកសក់សកាត់តែนั้นនៅលើអ៊ុលម៉ាកងកលែងប្រេននេះអាពូហ៊ូនីហ្វាអ៊ីម៉ាំហានីហ្វាកលែងវឹកតោវជិបកងតែយកសក់សកាត់នឹងយើថ្ងៃលជាមកថ្ងៃហ្វាចរហើយពេលហ្វាចរពាក់ថ្ងៃលជាហ្នឹងបេះតាបេះតាគេស្មៀងជាពេលនេះជាវឹកតោវជិបកងតែយកសក់សកាត់ពេលនេះជាពុកនួយអ៊ីម៉ាំអាពូហានីហ្វាแต่ที่บอกแล้วพวกนู้นที่พอนี่เยอะโอลแบบเพลโลกันเลยบักโตกงเตยว่าจับเจ้าเตยสวดสกันนั่นเยอะคนนี้แหละอาคิดยอมเป็นชาในรอมฎอนโตที่มันลำอาคิดโตที่เป็นรอมฎอนนะวันนี้โอลแบบต้องกล่าวโอลแบบอิหม่ามชัฟอีอิหม่ามมาลิกีแต่อิหม่ามฮัมบาลีกันเลยบักโตว่าจับกงเตยสวดสกันนั่นเยอะโตที่มันลำอาคิดโตที่กันเยอะนั่นคนนี้แหละเป็นไงทำไมนะเพราะนั้นจีมือบักโตว่าจับกงเตยสวดสกันเดียวนะเบี้ยเราโหเบี้ยแต่เตยสมัยกันเยอะวันนี้จะวักเตาวัจับตรงแต่ยอดสวดสกันนะแต่นั้นจะบอกเลยวักเตากองฮารุสกองเวทีสวดสกันไงนั้นแต่ละวักเตาฮารุสนี้อิหมัมตองกล่าวอิหมัมมาลิกีแต่อิหมัมฮัมบาลีแต่อิหมัมชัฟอีนั้นก็เลยฮารุสแม้แปะแต่ตอนปีก็สวดสกันนั้นตลอดมังไงเยอะหาไงอัตเอาตัวไงเอาในละเตียสวดตลอดมังไงเยอะหาไงอัตเอาตัวไงนั้นก็จะจูสไงก็ฮารุสไงแม้แปะไงสวดสเปนนั้นแต่ปีก็ตลอดวักเตาวัจับกันนี้ก็เลยvề con ngày mơ akhir ngày gần một tuần này mơ lên bắt tàu vật chấp con thể dạo sọ sạc cạn vậy là nhờ lại gần này pi mô tôi thì bắt tàu nấn mà cái thể dạo sọ sạc cạn về nhủ tàu nữ chơi vậy là nhận đi vui về tàu tàu con bò vật chấp nấn thế dạo sọ sạc cạn về nhủ tên bốc nôi tí to ai mà bùa này pha cần lệ về juice rồi cả haros mà bạn từ ấy sọ sạc cạn nấn tàu lao hôm nay lệ tăng mông gai valpi mông gai Ramadan hôm nay lệ tăng một mơ gai Ramadan ở Valpi thân hôm nay là bắt tàu đến thế harus phải theo sọ sạc còn ý chỉ buộc nội imam Abu Hanifa tapi buộc nội imam phê lô tông lão còn lấy bắt tàu con thầy con gần the juice con cái harus mà bạn theo sọ sạc đấy từ lao một ngày dễ hai gái tàu tua gái rồi có mà làm ngày dễ rồi hốt bé tá gái có bao theo xem ngày dễ còn ý chia phê vừa lia con thầy dạo sọ sạc chỉ nên thấy bao lệ phụ sạc còn lần về cái đấy ta ni dân sợ lo vậy là hôm tè cứ ăn ở tàu tè là pe kia là cao tao mừng on tè tại sai đồng pi vậy là về này học cho bài ở tàu về này nhặt can ở tàu cái này nó là cao tao mừng Allah subhanahu wa ta'ala là cao tao mừng on tại đồng pi còn rồi hậu bằng tọt đi tam bây giờ xong cùng Facebook nàyแต่ในคืนนี้เรากล่าวตามอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไปอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็ตามอมุตđồng pi cao hậu พอดสัมพันธ์กันต่อดีเป็นแรงรอมฎอนนี้ดำเนินที่เขาฟัตลัดมังอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แต่ละกล่าวตามกันมังอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตัวมือมาลิบัตเตยชนิดกองเตยงะที่เป็นแรงรอมฎอนนี้มังผู้เอาเตยมังผู้เสมียงเตยมังผู้ตัวอาเตยแต่มังผู้สัตว์ต่อเตยชนิดของเตยงะต่อจะลำเป็นอันนี้เพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เก้ามือมาลิบัตเตยแต่ละปีก้าวوبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته